cái ly này là 40 peso, có 1 cái trứng vịt và 5 cái trứng cút. Tức là tổng cộng là 6 trứng, là thấy bả là hết 4 trứng rồi đó. Không là chắc chỉ còn được 2 trứng thôi. Đó, nhìn cái mặt đó là cái mặt ăn 4 trứng đó. Đây là cái con đường ở phía bên hông nhà thờ. Người ta bán đồ ăn á. Tại chắc chủ nhật đó người ta biết người ta dân đến làm lễ đó thì họ sẵn họ bán đồ ăn luôn. Mà nhưng cái đồ ăn này có lẽ là sạch hơn đồ ăn ở ngoài đường. Em có muốn thử không? Bà sợ rồi. Bà thăm Tào Tháo hôm qua bà sợ rồi. Kìa đó, kìa trứng nữa kìa đó. Không, cái đó giống bánh xèo á. Không, nó phải chiên. Không, cái miếng cam cam nó giống bánh xèo. Mà là bánh xèo của Phi. Cho xe vô, cho người đi bộ thôi. Very good, thank you. It's okay, thank you. Ở đây cuộc sống khó khăn ha. Phải kiếm tiền đồng cắt. Có một cái khu nhà thờ có chút xíu mà mấy chục người họ đứng họ chào mời để mình đi lên xe của họ để họ chở mình đi dạo Manila. Ở dài dưới cũng có kìa. Thôi có xe ngựa nữa kìa. It's okay. Có ai đi xe ngựa không? Chạy có đủ tiền xăng không? Đi xe đó chắc đi bằng điện á. Tiền điện bên đây cũng tốn lắm em. Ta chở vòng vòng cái khu này đi chơi gì đó. Đó, bây giờ là ông đi dọc đường ông thấy đồ ăn ông muốn thử. Nên là hai cái hamburger này, hai cái này là 80. Đó. One shawarma burger, sir. Warm up, yeah. Yeah, the Regular? shawarma burger, yes. Thank you. Đây, quay đi. Quay phải bấm. Rồi, bây giờ đó. Em chưa? Quay rồi. Đây là một cái vừa mới làm xong, nóng hổi. Đây còn một cái nữa. Hai cái 80 peso là một cái là 40. Một cái là 40 là khoảng chừng 75 cent. Dạ, bánh mì không à, đâu có gì hết. Thử không? Không. Ba mày sợ rồi. Hôm qua thăm Tào Tháo là bữa nay không chơi nữa. Bên đây là cái dãy nhà cổ nè. Không, có những cái quán ăn nhỏ nhỏ, cà phê, quán cho người ta ăn snack rồi chơi sau khi người ta đi lễ nhà thờ kế bên này. Ô, quay qua thấy ông Huy ăn gì hè. Sẵn đang nói về đồ ăn vặt để ông nói luôn một số giá cả của đồ ăn vặt ở phía bên này. Ở đây là cái món đầu tiên mà ông muốn giới thiệu là cái giống như chú chiên của mình á, họ có 4 cái nhân khác nhau. Mình có thể nhân bằng cheese hay là nhân bằng dừa hoặc là nhân bằng mít hoặc là không có nhân, thì cái nào cũng bán 29 pesos, tức là khoảng 50 cent của Mỹ. Ăn cái nào ngon nhất? Anh thì anh thấy là cái dừa là ngon nhất, cái mít cũng được nhưng mà cái dừa là khá ngon. Nhưng mà cái điều mình ăn mình cảm thấy là mập quá nên không có dám ăn nhiều. Rồi sau khi ăn đó xong cái ông chạy qua ông thấy bánh ngọt ngon quá, mà bánh ngọt cũng không có mắc, có mấy cái loại bánh mà nó bỏ cái chà bông giống như chà bông heo, rồi những cái bánh ngọt mà nó bỏ trứng chi rồi lên đó vậy đó, thì cũng chỉ có 50 cent 50 cent. cùng giá.
50 cent mà đồng giá hết thì cũng không có mắc. Xong rồi qua đến món patiso, món này ông cũng khoái lắm. Ăn cái này á, mà muốn ngon á, thì mình phải lại mình hỏi nó chừng nào có cái đợt bánh sắp ra, rồi mình canh lúc đó mình lại, bánh vừa ra lò là lại ăn liền, ngon rụm luôn. Nó có nhiều loại nhân khác nhau, thì bánh của nó giá từ 120 đến 140 peso, tức là khoảng từ 2 đô cho đến 2 đô 40 xu của Mỹ. Món nào ăn vặt cũng ngon hết, âm mà người ăn. Nhưng mà bà thì thích ăn đồ ăn Hàn Quốc, nên đi qua nhìn thấy kimbap nó cuộn giống như đồ những củ cải này kia trong cái rong biển với cơm, thấy cũng ngon cái nè. Mình ăn cũng no được. Một cây vậy giá khoảng 160 peso thì cho khoảng 2 đồng 75 cent của Mỹ. Cái cây này thì nó dài lắm nên là ăn một cây là no đó, coi như no một bữa luôn đó. Sau đó là có những cái món ăn mà no luôn một bữa, nhưng mà cũng là ăn vặt, nhưng mà ăn vặt no luôn bữa đó là những món này là của Phi. Bà chỉ ngắm thôi chứ đâu dám ăn. Nên là ông bà chưa có thử mấy cái món đó bao giờ. Nếu mà ngán ăn mấy món đó thì mình làm biến đi á, mình có thể mua sẵn mì gói để mình nấu. Thì giá mì gói cũng từ khoảng 1 đô cho đến 1 đô la rưỡi của Mỹ, thì ở các chợ nào cũng bán hết á. Đó rồi bà đem về bà nấu, nhưng mà ở khách sạn này thì nó hơi nhỏ nên cũng không có bàn ghế gì đó, rồi ông mới đem cái vali ra làm cái bàn, hai vợ chồng rồi ăn buổi tối gì cũng vui. Nhưng mà đương nhiên là mình không thể nào ăn mì gói mỗi ngày được rồi, thì bởi vì như vậy là không có tốt cho sức khỏe, nên là mình cũng phải đi ra để mình mua trái cây, mua rau quả này kia. Thì đây là một cái cảnh ông bà đang đi mua sắm trái cây ở trên đường phố của Manila. Các sạp trái cây ở phía bên đường họ bán giá cũng rất là phải chăng. Đó, mua chuối rồi mãng cầu dai, quýt với lại đu đủ này kia thì đó, nguyên một mớ như vậy á, mà có 290 peso thôi, tức là có 5 đô la Mỹ thôi. Cũng rẻ. Nhưng mà rồi xong rồi ông bà mới vô trong mo chơi, thì vô trong cái siêu thị này thì nó bán nhiều rồi, trái cây, rau đồ này kia thì tươi mà thấy cũng sạch sẽ, giá cũng ok, ngon lành. Thì đương nhiên là giá ở trong siêu thị thì phải mắc hơn giá ngoài đường, nhưng mà cũng không đến nỗi nào. Đó thì cùng với cái số tiền mà mua ở ngoài đường phố 5 đô hồi nãy ông nói đó, thì mình thay vì mua được cái đống hồi nãy á, thì mình sẽ mua được nửa trái cầu xiêm, một cái đầu salad với lại một mớ bưởi lột sẵn. Nhưng mà bưởi thì chắc chắn là nó phải mắc, lúc nào cũng vậy á. Thì hồi nãy là mình không có mua bưởi nên là giá thì cũng hơi khó so sánh. Nhưng mà thì đương nhiên là giá ở ngoài đường phố là nó phải rẻ hơn một chút. Đó thì thường ông bà đi là hai cái chợ chính, là cái chợ gần nhất cái khách sạn ông bà đó là cách 1 cây số, thì ông bà đi có khoảng dưới 15 phút là tới rồi. Thì cái khách sạn, cái chợ Cash and Carry này á, là ông đã quay một trong cái video trước rồi đó. Nếu mà mấy cháu nhớ là mấy cháu có coi rồi, thì trong này giá cả cũng phải chăng. Rồi một cái chỗ thứ nhì đó thì đi xa hơn, nhưng mà chỗ này tiện lợi một cái là nó có một cái mall có 4 tầng, có hơn 500 cửa tiệm, nên là chỗ này đi chơi được nhiều hơn. Nên là nếu mà chịu khó đi bộ thì đi 40 phút là tới, còn không thôi là đón xe cũng được. Đón xe thì mình chỉ trả từ 2 cho đến 5 đô la Mỹ, tùy theo cái thời gian mình đi, tùy theo cái thời điểm mình đi. Lúc nào kẹt xe nhiều, kẹt xe ít thì họ tính giá tiền khác nhau. Đi vô chợ kiếm đồ ăn thì thấy ở trước chợ là nó có bán những cái đồ ăn vặt. Sau đó bà mới phát hiện ra một chỗ là nó bán là một phần vậy đó, là 7 cái cọng rau khác nhau mình muốn chọn, thì nó là 130 peso. Rồi những cái cục thịt hay là cá viên gì đó thì mỗi cục cứ nó tính là 10 peso, thì mình lấy nhiêu thì tính nhiêu vô, bắt đầu nó cắt lên nấu, đó là được nhiêu đó. Thì nấu ra thì cũng khoảng
180 đến 200 đồng ra một tô ngon lành, mà lúc nó nấu ra là nó còn cho thêm cà, trứng với lại miếng nữa nên ăn rất là ngon. Một thố đầy là ngon lành, rồi hộp cơm nhỏ là đủ buổi trưa cho hai vợ chồng rồi. Đó nên là ông bà thường thường ăn như vậy. Đạt cái tô canh là khoảng 3,5 đồng, xong rồi thêm phần cơm nữa thêm 1 đồng nữa, coi như là hai vợ chồng ăn có 4,5 đồng là ăn no buổi trưa. Xong rồi mình đi kiếm đồ tráng miệng, thì ở đây cũng có bán kem nữa, nhưng mà hộp kem này bự quá, bà bưng không nổi nên là mình không có mua. Đến ở khách sạn này thì nó cho cái menu cho mình đó là những cái ăn sáng đó, thì cái ngày đầu tiên là ông bà cứ chọn ăn thì là cá chiên với cơm, trứng ốp la, rồi dĩa ông chọn là lạp xưởng heo với lại trứng ốp la. Nhưng mà ngộ lạp xưởng đây lúc nào cũng ngọt ngọt hết á, ăn khó ăn chết. Nên là qua ngày thứ nhì là mình chọn hai món kế tiếp, thì cũng là cái món heo, nó không có phải là lạp xưởng nhưng mà cũng giống cái dạng lạp xưởng, tại vì cũng ngọt ngọt y chang vậy. Còn cái phần kia là hot dog thì bình thường thôi, thì ăn cũng giống hot dog bên Mỹ. Bắt đầu là ngày thứ ba là ăn món mới chứ, là bắt đầu ăn pancake. Ông thì muốn ăn thử pancake với lại bacon, mà bacon đây nó chiên gì đâu mà nó cứng ăn không nổi. Bà thì ăn cơm với lại thịt hộp đó, nó chiên lên vậy thôi. Thì đây ngộ lắm, sáng trưa chiều gì cũng ăn cơm hết á, cơm riết luôn. Mệt rồi đó, nay mà ông chuyển qua bánh mì. Đó, rồi ăn bánh mì thì cái French toast thì cũng giống như bên Mỹ thôi, mình ăn với bacon hoặc ăn với ham, thì ông chọn ăn với ham bữa này. Xong rồi cái phần kia nó không có corn beef bữa đó nên là chọn omelette. Thì ông thấy cái omelette này là ngon nhất trong các món ăn sáng nên là ông đặt lại. Nhưng mà thay vì ăn với bánh mì đó thì lần này ông kêu họ mang cơm ra để chan với nước tương. Cái nước tương cay mà ông bà mua ở chợ Cash and Carry đó, thì ăn rất là vừa miệng. Ông trở thành dân Philippines rồi con, sáng giờ cũng ăn cơm luôn đó. Đó thì những cái phần ăn sáng của họ là từ 180 peso cho đến 210 peso, tức là khoảng từ bao nhiêu ta? Khoảng 3 đồng mấy á. Từ 3 đồng 10 xu cho đến 3 đồng 60 xu của Mỹ. Nhưng mà ông bà thì đương nhiên không phải trả tiền cái phần này, tại vì giá tiền phòng đã bao gồm giá ăn sáng. Qua tới thì cái ngày đầu tiên là buổi tối là nó có những cái món này khách sạn nó nấu ăn thấy cũng ngon, cũng hơi lạ miệng. Cái canh là nó gọi là pork sinigang, thì nó làm với lại sườn heo đó, nó hầm rồi nó bỏ rau củ, nó làm hơi chua chua, ăn khá ngon, là 285 peso, tức là khoảng 5 đồng. Một cái tô súp vậy đó là 120 peso, thì khoảng hơn 2 đồng chút, mà tô súp cua rất là ngon, thiệt là ngon vậy đó. Rất là thích, mà mình ăn mấy ngày khỉa luôn anh. Ăn mấy ngày liên tiếp cái súp đó, ăn hoài không ngán. Mỗi buổi tối ngon ghê á. Cái chữ sinigang á thì ông nghĩ là theo tiếng Phi là họ dịch là súp đó, tức là cái món súp nào cũng có cái chữ sinigang trọng. Còn cái chữ adobo á là kho đó, tức là nếu mà thịt heo kho là pork adobo, còn thịt gà kho là chicken adobo. Nên là ngày hôm sau á là ông bà thử qua cái món thịt kho. Thì thịt kho họ làm cũng giống như thịt kho của Việt Nam, nhưng mà cái nước sốt nó hơi sệt hơn. Thì cái thịt kho là khoảng 255 peso. 255 peso tức khoảng 4,5 đồng. Đó thì giá ăn với cơm một chén cơm trắng mình mua là như chén cơm trắng là 45 peso, là khoảng 75 cent. Đó là giá cả ở khách sạn. Thì ông bà rất là thích cái canh của họ nấu, nên là ngày hôm sau đó kêu thêm nữa, kêu đặt thêm. Nhưng mà ông chế ngày hôm sau thì thay vì ăn cơm đó, ông lấy một gói mì gói, ông nhúng vô cái canh, ông kêu họ làm thiệt là sôi lên.
Cái món này là ông chế ra từ cái thời mà ông đang học đại học đó. Thì cái bữa đó là lo học thi quá nên là không có kịp chuẩn bị buổi sáng ra không có kịp chờ 3 phút để cho mì nó nấu cho nó xong, nên bữa đó là vừa nhúng vô là ông ăn liền. Cái ông thấy cũng lạ lạ, ăn nó vừa giòn giòn mà nó vừa mềm mềm, thấy cũng hay, nên là mấy bữa sau là thử lại là ông kết cái món đó luôn. Nên là bây giờ là ít khi nào mà ông nấu mì chín hẳn hoi, ông cứ nấu sôi cái nước lên rồi ông cứ nhúng mì lên vậy đó. Không biết là có cháu nào theo cái sở thích của ông như vậy hay không. Còn cái món này đó là cái món bánh bò. Một cái cô làm việc, một cô nhân viên ở khách sạn này, cổ dễ thương lắm, cổ cho ông bà thử. Thì cái món này ăn cũng giống cái bánh bò Việt Nam nhưng mà không có ngon bằng bánh bò của Việt Nam. Nó không có bỏ thiếu nước dừa. Em. Thiếu nước dừa, với lại ở bên trong nó không có sốt bạn, bên trong hơi đặc. Ăn cũng ngán nhưng mà cũng được, lâu lâu ăn miếng treat vậy thì cũng ngon. Bắt đầu có đi vòng lên nhiều cái tầng khác nhau thì thấy có nhiều cái nhà hàng nhỏ nhỏ bên đó nó bán cũng ngon lắm. Ông bắt đầu ông thèm pizza bắt đầu ông vô ông kêu 2 cái pizza là 400 peso thì khoảng 6 đồng 90 cent. Mà 2 cái này nhỏ xíu ngó vậy chứ mà nó đó nhiêu đó thôi đó, mà nó mỏng dính Ông cho bà có một miếng rồi con. Bắt đầu cái phát hiện ra một cái tiệm này của đồ ăn giống như nấu theo kiểu của Mỹ vậy đó. Tiệm Mỹ mà em, TGIF, TGI Friday. Thì ra ăn mà còn biết tiệm của ai nữa. Họ bán cũng được, cứ một phần là 375 peso, tức là khoảng 6,5 đồng, mà một phần là có 3 thứ: món khai vị, món chính và một ly nước tắt. Mà ly nước tắt ngon á, cá chiên cũng giòn, ok. Đó là cái tiệm này là ông bà ăn ở Venice Grand Canal Mall. Đi qua tới Phi là phải ăn tohu, gọi là tàu hô. Thì là cái món tàu hũ giống như tàu hũ nước đường của Việt Nam mình vậy đó. Đặc biệt nó có thêm bánh flan bỏ vô cũng ngon, 80 peso ha, khoảng chừng đồng mấy, nhưng mà nó lại dở cái là nó không có nước dừa, không có nước dừa nữa. Có bánh flan mà không có nước dừa. Đó thì trong mall là 80, nhưng mà nếu mà ra ở ngoài á ăn của cái ông già gánh ngoài đường này đó thì chỉ có 20 peso thôi, thì không có bánh flan, cũng không có nước dừa luôn. Nhưng mà chất lượng thì cũng giống như trong mall thì đương nhiên là phải rồi, trong mall người ta phải trả tiền mặt bằng, tiền thuế nhiều thứ. Bắt đầu bà thèm canh chua của Việt Nam, lại tiệm này thấy cái món này là nó nấu canh tôm với lại có mấy cọng rau vậy thôi đó mà hết 490 đồng, 490 peso là 8 đồng 60 cent của Mỹ. Thì có một dĩa thịt kho nhỏ nhỏ với miếng cơm, 2 người ăn cũng vừa đủ. Ngày hôm sau là ngán rồi nên là bà quyết định bà ăn cơm thịt bò mà xào kiểu teriyaki với lại cơm rồi trứng này kia. Món này món của Hàn Quốc thì cũng ngon, 364 peso là khoảng 6 đồng 4. Rồi ngày hôm sau nữa đó thì ông bà đi vô cái tiệm của Nhật thì kêu 2 phần ăn này cộng lại, không nhớ là mỗi phần bao nhiêu, nhưng mà cộng lại tổng cộng là 540 peso, tức là khoảng 9,5 đồng của mình. Bà thèm đồ ăn Việt nên là ông nói ok thôi mình vô phở. Thì tiệm phở Hòa này bà kêu một tô phở là 480 peso, tức là khoảng 8 đồng 3. Ông ăn một tô bún chả giò với lại mấy miếng thịt gì đó là 420 peso, là khoảng 7 đồng 25 cent. Ăn là nó nấu ăn khá ngon mà tiệm đắt ha. Tiệm đắt, nhưng mà nếu mà so về giá cả là tiệm này mắc hơn mấy tiệm kia. Xong rồi ngày hôm sau nữa đó thì ông bà đi thử một tiệm của Tàu. 2 món này không biết là mỗi phần bao nhiêu, nhưng mà cộng lại là khoảng 620 peso, tức là khoảng chừng 11 đô.
Cơm gà thì cơm gà ngon, nhưng mà cơm chiên thì không ngon. Bắt đầu bây giờ là mình chuyển qua mình ăn đồ Nhật đi ha. Ăn đồ Tàu thì phải chuyển qua đồ Nhật, thì là cái ông ăn là cái cơm của ông là cá hồi chiên lên để cho ổng, còn bà thì thích ăn đồ nước nên bà kêu cái miso soup với rồi 2 con tôm đó thì nó là 1.450 peso, tức là khoảng 18 đô la 40 cent cho cái bữa ăn tối đó. Cái này là thật sự là cái bữa ăn tối đầu tiên mà ông bà ở Phi, nên là ông bà chưa có biết chỗ nào mắc chỗ nào rẻ, nên là vô cái tiệm này. Nên là cái tiệm này là cũng tương đối là cao giá so với những các quán khác ở đây, nhưng mà nó vẫn chưa cao giá bằng cái tiệm này. Ăn xong đau khổ. Cái tiệm này là cái tiệm mà hối hận khi ăn đó, vừa dở mà vừa cao giá. Tại vì cái này là sau khi cả 10 ngày ông bà ở Phi mà không có được ăn rau nhiều, nên là đi ngang qua đây thấy là họ nói cứ ăn cân bao nhiêu thì trả bao nhiêu, mà thấy có quá trời rau ở đằng sau, mình có thể muốn lấy bao nhiêu rau thì lấy, nên là mình vô mình ăn thử đó. Thì nó có cái hàng như thế này, họ để thịt để rau đó, rồi họ đưa cái tô, họ muốn lấy bao nhiêu thì lấy. Nên là bà ham hốt lấy một thao luôn á, tại bà đang thèm rau mà bà múc quá trời rau luôn, bà ra là tới 900 gram. Còn của ông là 600 gram, ông muốn ăn đồ khô thôi, ông không muốn ăn lẩu. Mà họ cứ tính là 1.2 peso 1 gram, nên là tính ra là cộng lại đó là chỗ này là trả đau bụng luôn á, là 1.890 peso, là khoảng 33 đồng 20 cent. Mà ăn vô mùi tỏi, mà nó cay, mà nó nồng, ăn mà nó mặn nữa, thấy thì hấp dẫn lắm, ăn xong sợ luôn, nhớ đời luôn đó. Còn đây là cái sự ân hận thứ nhì về đồ ăn. Cái ân hận này thì khác cái ân hận trước. Một cái là ân hận là sao mình không kiếm được cái quán này sớm hơn. Cái quán này đó là nó nằm trên lầu 3 của Mall of Asia. Thì ông bà kêu một cái phần gà chiên bột em. Gà chiên bột với một phần cơm chiên. Còn nó có nước canh, nó để sẵn, mình muốn múc bao nhiêu tùy ý, ăn cũng ngọt lắm. Ông bà kêu 2 phần như vậy đó, cộng lại là chỉ có 200 peso thôi. 2 vợ chồng ăn có 3,5 đồng, rất là ngon miệng, trên lầu 3 của Mall of Asia. Cái quán tên là TFF. Đó là giá cả của những món ăn ở Philippines vào năm 2025. Thì có một thứ mà ông chưa nói đến là những cái quán ba bụng. Quán ba bụng ở bên đây thì giá của nó từ 600 cho đến 900 peso. Tùy theo ngày ha. Tùy theo ngày, tùy theo bao nhiêu món, là từ 10 đến 15 đô la Mỹ. Thì có rẻ hơn Mỹ thật, và các món ăn khác thì cũng rẻ hơn Mỹ, nhưng mà nói chung là giá của đồ ăn bên này là mắc so với cái số tiền người ta thu nhập được. Thì để cái video kế tiếp đó, khi mà ông bà làm về cái đời sống của Philippines á, người dân Philippines á, thì ông bà sẽ nói chi tiết hơn về những cái chi phí của người dân phía bên này. Đó, vậy thôi nha. Vậy thì ông sẽ ráp những cái hình ảnh, những cái video trong cái phim này lại, rồi xong rồi đăng lên.